Rất ít khi Đặng Văn Lâm trả lời báo chí Việt Nam, nhưng trước trận tứ kết ASEAN Cup 2019 với Nhật Bản, thủ thành Việt kiều này đã có buổi trao đổi gần 2 tiếng với tờ Soviet Sport của Nga, và kết quả là một bài phỏng vấn hơn 5. Không chữ đậm đặc tâm tư, khiến người ta lần đầu tiên hình dung ra hành trình kinh hoàng của anh, từ cú sút đầu đời đến vinh quang cùng đội tuyển Việt Nam trên đấu trường châu Á. Đọc hết bài phỏng vấn ấy, người ta mới hiểu rõ hơn lá tâm thư bà Yukova Onga, mẹ của Đặng Văn Lâm, viết cho con sau chức vô địch AFF Cup 2018 cùng đội tuyển Việt Nam. Là thư ấy thấm đẫm tình cảm, nhưng không phải bởi người mẹ ấy làm quá, mà bởi hơn ai hết, bà biết rõ nhất những hơn tuổi, biết rõ hơn những giọt nước mắt của Lâm trước khi có được thành tựu ngày hôm nay. Trái ngược hoàn toàn với Công Phượng, cầu thủ được thiên phú cho kỹ thuật cá nhân vượt trội và đã mang trong mình thiên mệnh ngôi sao ngay từ những ngày đầu đặt chân đến Học viện Hoàng Anh Gia Lai Arsenal GMG. Đặng Văn Lâm từng không dưới một lần phải nếm trái đắng trên con đường trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp. Và lần nào cũng đắng ngắt, cũng đầy tủi hổ đến nghẹn ngào. Ở Nga, là câu nói: Lev, cậu biết không, lúc bé tôi cũng đã mơ được thổi kèn harmonica, nhưng rồi tôi biết mình không có tai nhạc của ông huấn luyện viên thủ môn tên Gia Vinh. Ý ông nói rằng Văn Lâm không có năng khiếu bóng đá, và câu nói ấy chẳng khác một cú tát trời giáng vào cậu bé ngày nào mới chập chững bước chân vào sự nghiệp bóng đá của mình. Ở Hoàng Anh Gia Lai là những tháng ngày đầy đọa ở Lào, với sân bóng, khung gỗ lộn nhộn phân bò, với những buổi tập lăn lộn giữa vũng châu đầm, để rồi nhận được sự hắt hủi của đội bóng phố núi, với bản thanh lý hợp đồng. Ngày ấy, Công Phượng đang rực sáng, đang được cả bầu Đức, Hoàng Anh Gia Lai lẫn người hâm mộ nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa. 2. Giờ đây, khi Đặng Văn Lâm đang chuẩn bị để ra mắt câu lạc bộ mới, Muang Thong United của Thái Lan, là bước đệm để đặt chân đến Nhật Bản hoặc châu Âu như lời khẳng định của thủ thành Việt kiều này, thì Công Phượng trở lại Hoàng Anh Gia Lai để chuẩn bị cho mùa giải mới đầy khó khăn. Trả lời phỏng vấn tờ báo Ả Rập Ra, Công Phượng tâm sự rằng có kha khá câu lạc bộ châu Âu muốn có anh, song câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai muốn giữ tiền đạo này ở lại với phố núi. Ước vọng của Công Phượng chẳng khác với Đặng Văn Lâm, nhưng dù cho đi trước, từng thi đấu ở Nhật, nhưng giờ đây tiền đạo người Nghệ An lại là người về sau, khi giấc mơ được ra biển lớn giờ vẫn mịt mù. Mùa giải này hứa hẹn nhiều sự thay đổi với câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai, cũng như Công Phượng khi bầu Đức quyết định chia mạnh tay để đem về phố núi những ngoại binh, cũng như cầu thủ ngoài sáng nước, đủ sức cạnh tranh giữa một V. Lít đầy khắc nghiệt, với đầy rẫy những ngôi sao từng tỏa sáng dưới trướng huấn luyện viên Park Hang-seo, cũng như những cầu thủ trẻ đang khát khao được ông thầy người Hàn Quốc này để mắt tới. Song trước mặt ông bầu phố núi này, cũng như câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai vẫn là một trời khó khăn, với việc nhà tài trợ từng chi ra đến 50 tỷ đồng cho đội bóng phố núi trong 2 mùa bóng gần nhất, đã dừng hợp tác. Đấy là một số tiền lớn, và nếu phải xoay sở một mình, chắc hẳn không phải là tin vui cho Công Phượng và đồng đội. Họ đều là những cầu thủ tỏa sáng trong chiến công ở đấu trường ASEAN Cup vừa qua, đều đang là tương lai rạng ngời của đội tuyển quốc gia. Nhưng nếu như Đặng Văn Lâm đã vượt qua những ngày tháng gian khổ, chứng minh được thực lực, khiến đội bóng Thái Lan phải bằng mọi giá giải thoát Anh, thì Công Phượng vẫn sẽ là niềm hy vọng của Hoàng Anh Gia Lai, kéo đội bóng phố núi ra khỏi cơn khủng hoảng kéo dài suốt 4 mùa bóng vừa qua. Hơn lúc nào hết, người hâm mộ Hoàng Anh Gia Lai muốn chứng kiến một Hoàng Anh Gia Lai mạnh mẽ như U19 ngày nào, chứ không phải một Hoàng Anh Gia Lai mãi chật vật ở đấu trường V. Lít, đã đến lúc những Công Phượng, Xuân Trường, Văn Toàn, Minh Vương chứng minh cho bầu Đức thấy niềm tin mà ông đặt vào họ là đúng đắn, và đã đến ngày hái quả ngọt sau những tháng ngày chật vật. Và cũng đã đến lúc Hoàng Anh Gia Lai chứng minh rằng mình là một đội bóng mạnh thực thụ, với những thay đổi không chỉ từ sự bổ sung nhân sự, mà còn ở băng ghế chỉ đạo, không như huấn luyện viên Nguyễn Quốc Tuấn từng tâm sự rằng lối đá mà huấn luyện viên Park Hang-seo dùng cho đội tuyển Việt Nam, ông đã cho Hoàng Anh Gia Lai chơi từ 3 năm trước, chỉ có điều không đủ cầu thủ hay để biến nó thành thành công ở đấu trường V. Lít